Bạn đã từng làm chủ các con sóng của euro trên USD và bạn đã quen với nhịp biến động khốc lược của vàng, nhưng có lẽ vẫn còn một biến động lớn hơn mà nhiều trader chưa thực sự khai phá hết tiềm năng, chính là BTC USD, một cặp giao dịch tiền điện tử, vua tiền điện tử. Từ một tài sản hoài nghi, Bitcoin đã bước lên thành tâm điểm chú ý toàn cầu, nơi mà không chỉ có nhà đầu tư cá nhân mà cả quỹ tỷ đô cũng chen chân tìm cơ hội. Trong video ngày hôm nay thì e-trading sẽ không đi theo lối mòn Bitcoin là gì, mà sẽ cùng bạn mổ xẻ những lợi thế chiến lược chỉ có tại Xnet khi mà giao dịch BTC trên USD, đồng thời sẽ chia sẻ một số phương pháp thực chiến giúp trader khai thác được sự biến động khổng lồ của thị trường này. Đây là channel X-Trading, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. X-Trading là đối tác phát triển hàng đầu của Xnet tại Việt Nam. Nếu bạn là người mới đến với X-Trading, hãy bấm vào nút đăng ký kênh để có thể nhận được những video mới nhất mà X-Trading phát hành. Nếu có thắc mắc nào, hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team X-Trading sẽ giải đáp bạn trong thời gian sớm nhất. Hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet chúng tôi có để trong phần mô tả và bình luận ghim của video. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu, bạn có thể truy cập vào website của kênh X-Trading để tìm hiểu những thông tin về sàn Xnet. Đường link của website tôi có để trong phần bình luận ghim hoặc trong phần mô tả của video. Phần đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu tại sao trader Forex chuyên nghiệp nên giao dịch BTC USD trên Xnet. Lợi thế số 1 là swap free, đòn bẩy thay đổi cuộc chơi. Ở hầu hết các sàn thì phí qua đêm với crypto cao đến mức trader chùng tay khi mà muốn giữ lệnh gia hạn. Nhưng tại Xnet, bạn có thể giữ BTC trong nhiều tuần, thậm chí là nhiều tháng mà không mất một đồng phí swap nào. Đây chính là vũ khí cực mạnh cho những ai theo đuổi swing trading hoặc là bottom trading, những phong cách cần ghi nhận để bắt chọn xu hướng lớn. Lợi thế số 2 là tiện lợi và an toàn tối đa. Bạn không cần ví lạnh, ví nóng, không phải lo lắng bị hack hay làm khó bảo mật. Với Xnet, BTC USD chỉ đơn giản là CFD trên MT4 và MT5 quen thuộc. Mọi thứ từ nạp rút đến quản lý vốn đều diễn ra ngay trên tài khoản giao dịch, nhanh gọn và an toàn. Lợi thế số 3 là đòn bẩy linh hoạt và cạnh tranh. Xnet cho phép đòn bẩy với crypto lên đến 1/400. Điều này không có nghĩa là bạn full margin, mà là bạn có sự linh hoạt tối đa để tối ưu vốn, nhất là khi đi kèm với cơ chế đòn bẩy động. Trader có thể điều chỉnh vị thế phù hợp với khẩu vị rủi ro của chúng ta. Và lợi thế cuối cùng là thị trường không bao giờ ngủ. Không giống như Forex sẽ nghỉ vào cuối tuần, thị trường crypto sẽ mở cửa 24/7. Điều này sẽ tạo thêm cơ hội cho những trader bận rộn chỉ có thời gian vào thứ Bảy hay là Chủ nhật. Phần 2 thì chúng ta sẽ tìm hiểu luật chơi khác biệt của BTC USD mà trader cần nắm. Một chính là độ biến động hạng nặng. Một ngày nó có thể tăng giảm 5 đến 10%, tương đương với vài nghìn đô la là chuyện rất là bình thường. Cơ hội lợi nhuận nhiều hơn nhưng đồng nghĩa với việc rủi ro cũng tăng gấp bội. Thứ hai là những yếu tố tác động chính. Đầu tiên là tin vĩ mô Mỹ, CPI, FOMC, lãi suất của Fed. Tiếp theo là các sự kiện riêng của crypto như là halving hay là tin ETF Bitcoin, quy định pháp lý. Và cuối cùng là tâm lý thị trường, nỗi sợ và lòng tham chính là yếu tố chi phối rất là mạnh. Điểm khác biệt thứ ba chính là quản lý rủi ro phải tái thiết lập. Stop loss cần đặt rộng hơn, tính bằng phần trăm thay vì pip, nhưng lot size phải giảm xuống để giữ rủi ro mỗi lệnh ổn định. Đây chính là điểm mà nhiều trader Forex bước sang crypto thường hay mắc phải sai lầm. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào phần nội dung quan trọng nhất, nội dung chính của video là chiến lược săn sóng lớn với BTC trên H4. Với Bitcoin thì chiến lược Breakout and Retest là một trong những công cụ đáng tin cậy nhất. Bước đầu tiên là chúng ta sẽ xác định vùng cản bê tông, các hỗ trợ kháng cự mạnh trên H4 hoặc là khung daily. Bước 2 là kiên nhẫn chờ phá vỡ thật sự, một cây nến H4 dài, thân chắc, đóng cửa rõ ràng. Bước thứ ba là đợi cú retest, vùng kháng cự cũ trở thành hỗ trợ mới và ngược lại, đây chính là thời điểm vào lệnh vàng. Và bước thứ tư là tìm tín hiệu xác nhận Price Action. Ví dụ như các cái tín hiệu nến như là pin 3 hay là Engulfing đặt stop loss ngồi vùng cản và TB thì về vùng kế tiếp và tỷ lệ tối thiểu là 1/2 hoặc là 1/3. Chiến lược này sẽ giúp bạn tận dụng được sóng lớn, đồng thời tránh rủi ro khi mà FOMO theo thị trường. Và trước khi kết thúc video thì mình sẽ chia sẻ góc nhìn chiến lược dài hạn với BTC của riêng mình. Nhiều trader chỉ nhìn vào BTC như một cặp để lướt sóng, nhưng nếu như mà đào sâu thêm thì đây còn là một tài sản mang tính chu kỳ đặc thù. Chu kỳ halving cứ khoảng 4 năm, phần thưởng khai thác Bitcoin giảm đi một nửa, tạo ra sự khan hiếm và thường mở ra một chu kỳ tăng giá mới. Trader hiểu và tận dụng chu kỳ này sẽ có lợi thế lớn hơn khi mà đi cùng với dòng tiền lớn. Sự kiện tham gia của các quỹ đầu tư tổ chức. Ngày càng có nhiều quỹ ETF Bitcoin và công ty niêm yết công khai tích lũy Bitcoin. Điều này giúp Bitcoin dần thoát khỏi hình ảnh đầu cơ ngắn hạn và trở thành một tài sản chính nghiêm túc trong danh mục đầu tư toàn cầu. Và đa dạng hóa danh mục đầu tư Forex của mình. Đối với trader chuyên nghiệp thì thêm BTC không chỉ là một cơ hội kiếm lợi nhuận,
mà còn là cách giảm phụ thuộc vào các cặp tiền tệ truyền thống. Nó mở ra một đường chạy mới, nơi mà logic và động lực giá có những đặc thù riêng, không hoàn toàn bị chi phối bởi USD hay là chính sách tiền tệ. Và điều quan trọng nhất là bạn cần nhìn BTC với hai lăng kính, một lăng kính ngắn hạn để tận dụng các nhịp biến động cực mạnh và một lăng kính dài hạn để hiểu rõ được vị trí của nó trong bức tranh tài chính toàn cầu. Giao dịch BTC trên Xnet là sự kết hợp giữa biến động khổng lồ của crypto, điều kiện giao dịch vượt trội, đặc biệt là swap free và sự tiện lợi, an toàn và linh hoạt trong vốn. Đây là một sân chơi đầy tiềm năng, không chỉ để đa dạng hóa danh mục mà còn mở ra tư duy của bạn. Nhưng hãy nhớ rằng, đi kèm với cơ hội lớn chính là trách nhiệm quản lý rủi ro phải nghiêm ngặt hơn bao giờ hết. Trên đây là toàn bộ chia sẻ của mình về đầu tư BTC USD. Nếu như bạn cảm thấy video này hữu ích thì đừng quên thả like, subscribe, đăng ký kênh Xtrading và để lại bình luận bên dưới về trải nghiệm của bạn khi mà đầu tư BTC trên sàn Xnet. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.